Hi, xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh phụ của mình. Thì qua những ngày qua khoảng hơn 2 tuần rồi mình chưa up video nào trên kênh này. Thì hôm nay mình sẽ dành một thời gian ngắn để up video này cho các bạn xem. Và video này mình sẽ làm về top 4 nhân vật mà khiến Kato Kid phê nại nhất. Và đó là những nhân vật rất quan trọng. Và mình nghĩ các bạn cũng đã suy đoán được một số nhân vật nào rồi. Thế nên hãy cùng mình đến video này để hiểu thêm nhé. Không dài dòng nữa, chúng ta cùng đến video này nào. Đứng thứ nhất là về Edogawa Conan. Conan Edogawa được Shinichi đặt biệt danh khi bị teo nhỏ bởi viên thuốc IBTX. Cái tên được lấy cảm hứng kết hợp từ Edogawa Rambo và Conan Doyle, nhà văn viết truyện trinh thám. Conan cao chỉ vỏn vẹn 95 cm, nặng 18 kg, sinh ngày 4 tháng 5. Tuy chiều cao thấp bé nhưng đây cũng là một số lợi thế với Conan, như được gần gũi và nghe Ran tâm sự về tất cả mọi thứ, lẫn về người yêu trong mộng là Shinichi. Cũng đôi lần lợi thế một đứa trẻ được Ran khá thoải mái trong việc tắm chung hay ngủ chung, và là nhân vật chính có số hưởng nhiều nhất khi được ngắm nhìn thân thể hoàn mỹ của Ran. Chẳng hạn như trong tập mới nhất 966 ngoại truyện, trong khoảnh khắc bị quái vật truy đuổi, Ran đã bế Conan theo và có hành động áp sát khuôn mặt và bộ ngực của mình, làm Conan hoảng hốt với vẻ mặt cực thốn đầy hài hước, và dẫn đến đôi lần bị kích thích mà xịt cả máu mũi. Tuy bị teo nhỏ nhưng bộ óc suy đựng nhạy bén vẫn không thay đổi, phá rất nhiều vụ án hóc búa, dù rằng không phải chính do mình đứng ra hành động mà dưới lớp vỏ là Mori, hay bất kỳ hoàn cảnh nào có thể thay thế những nhân vật khác như Sonoko hay thanh tra Yamamura, và đều bị Conan cho dính thuốc mê để giải quyết vụ án. Thế nên được rất nhiều người phải nể phục như Sato, Takashi, Sango, Yokomizo, và đặc biệt là cả ba nhân vật được tình nghi là Rum cũng chú ý đến Conan rất nhiều vì độ thông minh của một đứa trẻ. Để tránh tổ chức truy lùng ra danh tính của mình là Kodo Shinichi, Conan đã theo học tại trường tiểu học Titan và sống cùng cha con Ran, cũng hành động với tính cách trẻ con để người khác không chú ý đến. Conan cũng là một trong những nhân vật như Mori, đi tới đâu là vụ án xảy ra và được Megure phong cho danh hiệu là hung thần vụ án. Còn đối với Conan thì được fan đặt cho biệt danh là tử thần Conan. Tuy nói vui thế thôi, cũng như tình huống tác giả đã bút cho nhân vật chính thái quá mà anh chàng này thể hiện rất nhiều bộ mặt cảm xúc, như nói giọng a le lé hay oi oi bá đạo của một đứa trẻ mà khiến người xem phải buồn cười, hay nhiều tình huống số nhỏ đến tuyệt vọng như trong tập 869, 870 ngoại truyện bị rơi xuống vực mà không chết, hay tình huống Mori bế Conan trên tay trên một chiếc cầu nhưng vô tình Takashi bị vấp chân té hướng về Mori khiến Conan bị hất tung rơi xuống nước, lẫn trong tập anime 913, 914 ngoại truyện bị Iwao Takatori nhiều lần bắt cóc, trói lại bị ném xuống từ trên xe rơi xuống đất mà trúng bụi cỏ nhưng không có chuyện gì xảy ra, và còn rất nhiều tình huống khác bao gồm bá đạo, đào hoa, số nhỏ, dê sòm. Lẫn thân phận Conan là Shinichi thì mình cũng đã có up video rất nhiều về nhân vật chính này rồi, các bạn có thể coi lại trong nick mình nhé. Từ lúc xuất hiện, Conan chạm trán với Kato Kid lần đầu là trong tập anime 76 truyện tập 15, và đoạn ngắn trong bản remake làm lại episode 1 ngày thám tử bị teo nhỏ, thì cũng là lúc hai đại nhân vật này đối đầu với nhau cho đến giờ đều bất phân thắng bại. Cũng đôi lần Kato bị Conan cho ăn hành nhưng anh chàng này vẫn tỉnh bơ, và những điểm đặc biệt khiến Kid phải nể Conan rất nhiều vì tài suy luận nhạy bén được chính Kato ghi nhận là trong tập 219 truyện 30 được bà Senma Furuyo là một thám tử cứu cho Kid một tình huống khẩn cấp trên máy bay trực thăng để tránh khỏi bị Conan dùng đồng hồ kim gây mê bắn hạ. Hay trong movie 3 ảo thuật gia cuối cùng của thế kỷ, trong đoạn cuối movie đã cải trang thành Shinichi để giải nguy cho Conan trong tình huống bị Ran truy hỏi nghi ngờ thân phận của mình, và sau đó đã có một câu nói rất hay: tại sao tôi lại phải cải trang và xuất hiện với hình dạng Kodo Shinichi này để giúp một địch thủ khó chơi như cậu chứ, đã cho chúng ta biết Kaito rất nể và ngại đối đầu với Conan này. Đứng thứ hai là về Kyogoku Makoto. Kyogoku Makoto xuất hiện trong manga, truyện Conan lẫn anime trong tập 153. Anh cũng là mối tình đầu của Sonoko Suzuki. Anh cao 1m84, nặng 79kg. Makoto học tại trường trung học Haido và là thành viên nổi bật, đội trưởng của đội karate, được biết đến với biệt danh công tử của những cú đá. Nơi đây cũng sản sinh ra những thế hệ chơi giỏi karate sau này như Wada Hina là đối thủ đáng gờm của Ran, tất cả đều thần tượng đàn anh Makoto. Tên của Makoto đến từ Natsuhiko Kyogoku, tác giả của những cuốn tiểu thuyết bí ẩn Ubume no Natsu và Moriyono Hako. Cái tên xuất phát từ Kyokushin, có nghĩa là chân lý. Gia đình của anh ít xuất hiện, chúng ta chỉ biết cha của Makoto sở hữu nhà trọ Kawaraya mà Conan, Ran với Sonoko đến chơi và Makoto làm phục vụ tại đây được thể hiện rõ trong tập anime 153, 154 trên tập 22. Cũng trong tập này, Makoto chính thức tỏ tình và cứu Sonoko khỏi nguy hiểm bằng một câu nói rất chân lý:
Trong mắt người ta, em hay làm trò, nhưng đối với anh, em là một người con gái đẹp nhất, nhiệt huyết nhất. Được nhắc lại trong bản rematch làm lại Episode 1 ngày tháng 4 bị tao nhỏ 2016. Khi Makoto giữ khán đài trận đấu giữa Ran với Hina và nhận thấy Sonoko cổ vũ cho người bạn thân đầy hăng say, làm anh chàng này phải chết mê chết mệt. Như các bạn đã biết, Makoto có tài quan sát cực kỳ nhạy bén. Dù là một điểm nhỏ chẳng hạn, như đoán được độ dài, ngắn, từng đốt tay của Sonoko đã nhận ra là Kid cải trang trong tập 746. Hay nhìn vào ánh mắt của Kodo Shinichi để cảm nhận nghi ngờ đó là Kid trong movie 23. Anh cũng cực kỳ giỏi võ, 400 trận bất bại. Anh cũng có một người thầy, Tatsuhiko Takami, dạy võ cho mình lúc còn nhỏ, được Makoto nhắc lại trong tập anime 855 ngoại truyện. Dù là trong hoàn cảnh nào, với anh đều giải quyết ổn thỏa, như đoán được cự ly đường đi của súng thục để cứu Sonoko trong tập anime 268. Riêng tập 33, dùng võ karate đấm sập trần nhà để đuổi theo Kid trong tập 747. Hay solo với tất cả đám bảo vệ của ông bác Shirokichi để thử tài bắt Kid, làm tất cả mọi người đều phải nể phục. Cũng qua đó, Makoto thể hiện tính cách bảo vệ Sonoko thái quá, nhiều tình huống dẫn đến hiểu nhầm trong tập anime 744. Chạm trán với Sera, cứ tưởng là con trai đang tán tỉnh Sonoko, còn né được đòn đánh tuyệt quyền đạo của Sera rất tuyệt vời. Makoto cũng nhiều lần thể hiện tính cách hài hước và nhạy cảm, như Sonoko chỉ nói vài câu lãng mạn khiến anh chàng này đỏ mặt trong tập anime 268 truyện tập 33 với 744 truyện tập 81. Lẫn lúc đi chơi bowling khi nghe Sonoko động viên rất tình cảm khiến anh chàng này không kiềm chế được cảm xúc, quất một phát đạn như tên bắn làm quả cầu bay nứt cả vách tường, khá hài hước. Qua đó, Makoto cũng khiến Kaito Kid phải nể và còn sợ đối với anh chàng này, như trong tập 747 và đặc biệt là trong movie 23 Cú đấm xanh Sapphire. Trong movie này, đất diễn của anh là nhiều nhất và nổi bật, khiến Kaito phải dùng hết tài năng của mình để đấu trí với Makoto, chứ còn về sức mạnh thì anh chàng này phải thua xa. Đây quả là một trong những nhân vật mạnh mẽ, miễn nhiễm với vết thương, bá đạo về độ tĩnh, búp cực đỉnh nhất trong Conan. Đứng thứ ba, thứ tư là về Akatsuki, Okiya Subaru và Amuro Toru Furuyarei Babon. Hai nhân vật này thì mình cũng đã có khá chi tiết rồi, đặc biệt là về Akatsuki, thế nên mình sẽ nói ngắn gọn thôi nhé. Akatsuki là một đặc vụ FBI từng thâm nhập tổ chức với cái tên là Dai Moroboshi Raya và từng thân mật với Gin, nhưng bị tổ chức phát hiện là bên FBI và luôn bị tổ chức theo dõi và thanh trừng sau khi có màn chết giả để qua mặt Gin và vodka trên đèo Reiha. Trong tập 504 thì Akai cải trang thành Okiya Subaru trong tập 509 và anh đã chạm trán tổ chức với lốt hình dạng này trong tập 581 khi đứng trên tòa nhà cao tầng nhìn thấy Chianti dùng súng ngắm vào tòa nhà siêu thị với cả xe Porsche của Gin. Và trong khoảnh khắc này, anh đã có một câu nói rất chuẩn men với nhân viên quán rằng: với những người đang mất dần kiên nhẫn chờ đợi ngoài kia thì tôi muốn so dịu họ bằng một tách cà phê đen và nóng. Akai cũng gặp gỡ Ran lần đầu trong tập 288 Shinichi ở New York và cô cũng phát hiện ra anh là bên FBI, lẫn chạm mặt với em gái mình Sera trong tập 690 với hình dạng là Subaru khiến Sera cũng nghi ngờ. Akai cũng nhây và cà khịa với Amuro rất nhiều lần. Hai bất ngờ xuất hiện với hình dạng nửa thật trong tập anime 704, hai chính thức xuất hiện dưới bộ dạng thật trong tập 782 và nhận ra thân phận của Amuro là Furuyarei bên cảnh sát mật. Lẫn có màn trò chuyện cà khịa với nhau hài hước trong tập 866, 867 khiến Conan cũng phải bất ngờ, đặc biệt là trong chap truyện 1037 đã nói cho chúng ta biết thêm về quá khứ của gia đình Akai lúc còn trẻ và Mori đang mang thai người con thứ ba thời điểm đó trong bụng là Sera, lẫn những tình tiết mà họ phải rời khỏi nước Anh đến Nhật để trốn khỏi bị nguy hiểm. Và nhân vật Haneda Koshi chết bí ẩn lúc đó tại Mỹ. Cũng trong chap này, Akai đã có màn cà khịa với đứa em gái mình khiến Sera nổi cáu vì chỉ ngăn cuộc nói chuyện nhiều lần giữa Haibara và cô về viên thuốc Abetes. Cô đã tung đòn đá xoáy vào Akai nhưng anh đã tránh né rất nhanh sau đó và có câu nói cửa miệng rất hay: chỉ có trong gia đình mới hiểu là anh và em đều sai 50-50, khiến Sera nghi ngờ Akai vẫn còn sống. Và chúng ta sẽ chờ đợi trong movie 24 sắp ra mắt trong năm 2020 này sẽ thực sự rõ ràng hơn với gia đình này và mọi thắc mắc có thể sẽ được giải đáp trong movie này. Còn về Kaito, chạm trán với Akai chỉ duy nhất trong tập 887, 888, truyện tập 91, khởi đầu bằng việc Kid cải trang thành Subaru và giới thiệu ra mắt hài hước. Trong khi đó, Conan đứng kế bên đã lột mặt nạ của anh chàng này, khiến các fan đều phải thích thú về độ nhây của Kaito Kid. Cũng trong tập này, Kid đã chụp một tấm ảnh của Subaru đúng lúc anh đang bấm vào vòng đeo cổ thay đổi giọng nói, khiến Subaru phải dừng lại, quan sát xung quanh khá nhạy bén. Và trong tập 888, Conan đã tìm ra thân phận là Kid cải trang thành Agasa và trốn trong nhà vệ sinh. Tại đây, Akai đã thủ sẵn bên ngoài cửa phòng vệ sinh và nói rằng
Cậu có thể vui lòng trả lại tấm hình mà cậu đã chụp chứ? Tôi sẽ gặp rắc rối nếu tấm hình đó lộ ra ngoài. Đã khiến Kid phải lo sốt vó vì sợ bị ăn hành tiếp theo, nên anh đã bỏ điện thoại lại và chạy lấy thân khá hài. Còn về Amuro Toru, Babon, Furuya Rei. Lần đầu Furuya cải trang thành Akai với vết sẹo bỏng trên khuôn mặt trong tập anime 563 truyện tập 65 để quan sát và điều tra xem Akai còn sống hay đã chết. Lần xuất hiện với hình dạng thật đầu tiên trong tập anime 667 truyện tập 75. Như các bạn đã biết, Amuro là nhân vật đa tài, rất giỏi mọi thứ, từ việc nấu ăn, chơi tennis, đàn guitar, bass hay chơi võ boxing, lẫn tháo gỡ bom mìn rất chuyên nghiệp. Nói tiếp đồng nghiệp đã chết là Matsuda và Hagiwara. Trong chương truyện Will Foley Story, tuyển tập trường cảnh sát gồm 3 chap vẫn còn đang phát hành tiếp, đã cho chúng ta biết rất rõ về mối quan hệ của 5 nhân vật là Wataru Death, Jinbei Matsuda, Kenji Hagiwara, Hiromitsu Moroboshi, Scott và Furuya Rei là bạn bè thân thiết trong đội cảnh sát. Mỗi người đều có một tài lẻ rất giỏi riêng biệt, và trong chap truyện này đã cho chúng ta biết rất rõ nguyên nhân tại sao Amuro gia nhập cảnh sát. Mục đích duy nhất là tìm Mijino Alena, theo như anh nói là rất quan trọng. Một người mất tích tình nghi đã chết, bị thanh trừng bởi tổ chức áo đen. Wataru Death cũng cho biết Furuya Rei là một tay đấm bốc giỏi, là học sinh mạnh nhất tại học viện cảnh sát. Khi thể hiện một cú đấm vào ruột kẻ tấn công mình, khiến anh ta phun máu từ miệng và gục xuống, được thể hiện lại trong tập anime 723. Cũng như Akai, Amuro xâm nhập sâu vào đầu não tổ chức và là một trong số những người còn trụ lại cho đến giờ. Ngoài Hidemi, Kria, quá khứ lúc nhỏ cũng cho chúng ta biết Amuro thích gây sự và luôn trong tình trạng toàn thân đầy vết thương và được Mijino Alena băng bó rất nhiều lần. Cũng vì thế mà anh biết ơn và ghi nhớ sâu đậm, và đó cũng là mối liên hệ bí ẩn giữa hai người này, cũng khiến Conan khá tò mò, nghi ngờ rất nhiều. Cho tới hiện tại, người bạn đồng hành cùng Amuro trong ngành cảnh sát là Yuya Kazami. Amuro rất giỏi trong việc đánh tâm lý và quan sát nhạy bén, khi nhiều lần bẻ khóa thâm nhập vào nhà người khác rất dễ dàng, như trong tập 700 với chiếc laptop của Mori để điều tra về series, nhưng bị Akai hack ngay sau đó. Hay trong tập 952, rình mò vào nhà Kudo Shinichi và đối diện bộ mặt thật với Akai Suchi. Trong sự sắp xếp tính toán từ Kudo Yusaku khiến Babon cũng bất ngờ. Cũng trong movie 22, kẻ hành pháp Zero cũng cho chúng ta biết lý do khi Amuro nói chuyện với Kazami rằng rất nể hai người, đó là một thằng bé và người còn lại là bên FBI. Với những điều ám chỉ trên thì các bạn cũng đã hiểu đó là Conan và Akai, cũng khiến người xem phải có cái nhìn ngưỡng mộ với anh chàng này. Qua đó, tập duy nhất mà Amuro chạm trán với Kaito Kid là trong tập 704 truyện tập 78. Thật ra, hoàn cảnh đó là Kid cải trang thành Sherry theo kế hoạch của Conan bàn từ trước để cứu Haibara khỏi nguy hiểm. Lúc chạm mặt nhau, Kid đã có dè chừng vì thấy Babon đang cầm súng chỉ vào mình với một tính cách điềm tĩnh và bộ óc rất khôn ngoan, đầy nhạy bén. Khi không cho Kid chạy trốn, tuy dù hoàn cảnh nào, Kaito vẫn có thể trốn thoát được cả. Và đây cũng là nhân vật khiến Kid phải nợ rất nhiều trong tương lai nếu họ chạm trán nhau với bộ mặt thật một lần nữa. Trên đây là top 4 nhân vật đặc biệt nhất, và riêng Akai sẽ có điểm nhấn đáng chú ý trong Conan Movie 24 này. Còn cảm nghĩ, ý kiến của các bạn thì như thế nào? Hãy để lại chứng thư phía dưới cho mình biết nhé. Và cảm ơn mọi người đã xem video.